Kẻ phiến loạn. Ngâm chân. Lừa đảo thẻ tín dụng. Bánh quế. Ngâm chân. Bảo an. Đồng hồ báo thức. Lừa đảo thẻ tín dụng. Cẩn thận. Sản phẩm. Tôi làm đây. Áp phích. Bán. Cái nồi. Mộng du. Tôi ngủ quên. Truy nã. Truy nã. Truy nã. Truy nã. Truy nã. Mộng du. Tôi ngủ quên. Tinh dầu. Hòa bình. Truy nã. Truy nã. Bàn đầu giường. Tinh dầu. Hòa bình. Truy nã. Quả thông. Hòa bình. Kỳ nghỉ. Kỳ nghỉ. Quả thông. Thẻ ghi nhớ. Cuộc đảo chính. Bông tuyết.